Mới hàng 3 chức năng nha, tích nè, que nè, các plasma nè, tích, que, các plasma. Đầu tiên ta hãy thử thì dễ thử cho đầu cắt plasma nhé. Giữa là que, trên là tích, que, cắt nè. Ta cấp khí nén ha, cấp vào đây. Đấy. Áp lực chỉnh là 6 ha. Đây cũng chỉnh lên đây, rút lên, cộng dặn những bên đây, trừ những bên đây. Chỉnh xong, ấn xuống ha, rút lên, ấn xuống 6 ha. Sẽ đấu ha. Đây xuống đây ha. Plasma. Cắm nguồn là điện 220. Lắp súng cắt vào nhé. Súng cắt đây. Ở vị trí này. Đây. Kìm mát để bên dấu cộng ha. Đây là dấu trừ để kìm hàng que, mát để bên đây, mát ha. Đây rồi công tắc xuống cắt ha, que và tích, cắt. Đồng hồ là chỉnh đồng hồ của ampere, chỉnh lửa nè. Máy này thật sự là nó chỉ có 60 ampere, đồng hồ nó hiện là nó hiện đồng hồ của hàng que ha. Đấy 60 thôi. Nút này nó chỉnh khí ra sao á, khí trễ khí á. Rồi chỉnh ra phân nữa ha, khoảng 150 và cỡ phân nữa. Rồi tiến hành cắt nhá. Miếng kim loại dày 8 mm ha, 8 mm, 8 ly. Để ở đây ha. Súng sử dụng là súng Trung Quốc ha, súng Trung Quốc. Bét 1.3 tiến hành cắt nha. Kiểm tra được cắt nha. Đây. Ốp cò, ốp phía trước cái từ mép vào. Rất là bén ha. Mm. Thử với inox ha, đây là inox mỏng 2 ly. Đợi chút lấy luôn nha chú. Đó là chức năng cắt plasma ha. Đây. Rồi bây giờ mình thử chức năng hàng que nhé. Que là gạt tắt về vị trí giữa và đấu lại phía bên sau máy nha. Đây là đầu kết nối đây. Plasma thì tất cả những điểm nhỏ nó nói chung với nhau ha. Đấy, nói chung với nhau như thế này đây. Đấy. Rồi khi mà que thì những hàng trên nói chung với nhau, hàng dưới nói chung với nhau. Đấu hàng que nhá. Đây vừa đấu hàng que ha. Nói chung với nhau ha. Chỗ này nói chung với nhau. Đấy. Rồi hàng que nha. Rồi. Hàng que em ta đấu vào bên trừ ha. Đấy. Mát là vẫn chung. Ở đây nha, có cái G này nha.
bấm vào dặn chặt lại nha, dặn chặt lại đấy, đấy. Chuyển công tắc này về vị trí giữa ha, que rồi mở nguồn lên. Đấy, đây là hòa ampere của hàng que nè, chỉ từ 20 tới 250 ha. Bạn để hàng 3 ly ha, chỉnh khoảng 120 là hàng được rồi nhé. Tiếp tục nhé. Rồi bây giờ ta thử chức năng hàng tích nha. Tích là ta gạt công tắc lên trên, tích dòng chính, khí ra sau, rồi cái nó xuống tích vào nha. Và khí dùng ở đây là khí argon. Rồi cái nó xuống tích vào ha, xuống tích nó có đây, công tắc đây, nhấn vào bên đây, công tắc súng dàn lại, rồi xuống tích vào đây. Khí dụng là khí argon ha, khí argon. Đây, cắm vào. Khí argon ha, cắm vào đây. Đây, gạt công tắc lên tích ha, đây xuống tích đây ha, bóp cò. Đấy, ha giờ. Rồi hàng thôi. Rồi, để chúng ta vừa hoàn chỉnh cái máy ha, 3 chức năng. Kim không chạm á, kim để hở nè. Ok. Cả 3 chức năng trong một con máy ha. Vừa hàng que, vừa tích, vừa các plasma nè. Đấy. Ba chức năng đây là từ máy hàng que mà chuyển lên ha. Đây. Ở dưới phần mô tả video này mình đã số điện thoại phía dưới ha, số điện thoại của mình là Huỳnh Long ha. Đây. Anh em có nhu cầu chuyển liên hệ mình ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc là ở miền Tây hoặc là toàn quốc ha. Đấy, 3 chức năng. Rồi xin chào anh em, chúc anh em một ngày tốt lành nhé. Xin chào.